Ma túy không những hủy hoại các tên tuổi mang tính biểu tượng mà còn chặn đứng con đường sự nghiệp của những ngôi sao triển vọng. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù muốn hay không, người hâm mộ vẫn buộc phải tin rằng K-pop đã qua thời kỳ hoàng kim mà không biết bao giờ mới có lại. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người ta thường nhớ đến K-pop là thị trường âm nhạc khắc nghiệt và khó tính bậc nhất châu Á, nơi những thần tượng trở thành con gà đẻ trứng vàng cho công ty chủ quản nhưng phải chịu sự soi xét gắt gao từ truyền thông lẫn khán giả đại chúng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng, các bê bối liên quan đến tình dục và ma túy trong năm 2019 đã cho thấy một bộ mặt khác của ngành công nghiệp giải trí xứ sở Kim Chi. Vẫn hà khắc, vẫn áp lực song còn đi cùng với tệ nạn và suy thoái đạo đức. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự sụp đổ đến từ những tên tuổi mang tính biểu tượng. Hồi tháng 4 năm nay, người hâm mộ toàn châu Á chấn động bởi thông tin về nhóm chat gồm những thần tượng nổi tiếng Hàn Quốc như Jung Jung Yang, Cho Jong Hun, Roy Kim. Tại đây, các nam ca sĩ chia sẻ video tình dục, ảnh khỏa thân của các cô gái. Họ thậm chí thản nhiên nói chuyện, bình phẩm về những video được quay lén. Jung Jung Yang, thành viên của nhóm chat gây sốt bởi sự đồi bại và bẩn thỉu, cũng đã bị bắt giam. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ma túy không những hủy hoại các tên tuổi mang tính biểu tượng mà còn chặn đứng con đường sự nghiệp của những ngôi sao triển vọng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù muốn hay không, người hâm mộ vẫn buộc phải tin rằng K-pop đã qua thời kỳ hoàng kim mà không biết bao giờ mới có lại. Trong khi đó, Seungri, thành viên nhỏ tuổi nhất trong Big Bang cũng bị cáo buộc liên quan đến tình dục, tham nhũng, kinh doanh bất hợp pháp. Cựu thành viên nhóm nhạc hàng đầu đến từ IG bị buộc tội điều hành đường dây mại dâm bất hợp pháp tại các hộp đêm xa xỉ ở Gangnam. Dù nam ca sĩ một mực bác bỏ cáo buộc, tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dẫu vậy, Seungri cũng tuyên bố rút chân khỏi các hoạt động nghệ thuật. Sự việc của Seungri còn chưa được sáng tỏ. Giữa tháng 6, người đứng đầu gã khổng lồ IG Entertainment Jang Hyun Suk tuyên bố rời khỏi vị trí chủ tịch, tạo nên cú sốc lớn với khán giả đại chúng. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chiều cùng ngày, CEO Jang Min Suk, em trai của bố Jang cũng đệ đơn từ chức theo anh trai, chấm dứt kỷ nguyên hùng mạnh của đế chế IG cùng với hai anh em nhà Jang. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cùng với cú sốc đến từ Big Bang và IG, vào khoảng 2 giờ chiều, KST, ngày 14 tháng 6, phiên tòa đầu tiên xử vụ nam ca sĩ kiêm diễn viên Park Eo Trung, cựu thành viên DBSK, vi phạm đạo luật kiểm soát sử dụng ma túy đã được diễn ra tại Tòa án Nhân dân quận Suwon. Theo đó, phía công tố viên đã yêu cầu mức phạt lên đến 1 năm 6 tháng tù giam và phạt 1,4 triệu won, hơn 27 triệu đồng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bên cạnh đó, họ cũng yêu cầu lệnh quản chế và cai nghiện cho nam ngôi sao nếu được hưởng án treo. Có lẽ, người hâm mộ K-pop toàn cầu sẽ chẳng bao giờ tưởng tượng nổi viễn cảnh đáng sợ này khi những tên tuổi mang tính biểu tượng bị hủy hoại bởi ma túy và bê bối tình dục. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cho đến nay, thế hệ thần tượng hiện tại vẫn chưa thể mang thị trường K-pop trở lại sống động và đa dạng như trong quá khứ của những 2NE1, SNSD, Super Junior, và nổi trội hơn cả là những vị thần phương Đông DBSK và Big Bang với phong cách khác biệt hoàn toàn. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Năm 2009, cùng với Mirotic của DBSK, nhóm nhạc nam sau này vẫn được nhớ đến với công lao vực dậy nền công nghiệp idol, mở đường cho làn sóng Hallyu, Haru Haru của năm chàng trai Big Bang mang cơn sốt Hallyu phủ khắp châu Á.
Sau khi những vị thần phương Đông tan rã, Big Bang dưới sự o bế của IG Entertainment vẫn tiếp tục phát triển mạnh mẽ, trở thành nhóm nhạc duy nhất của thế hệ idol thứ hai giữ nguyên đội hình debut ban đầu. Trước khi bê bối của Seungri xảy ra, bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Viettel. Cùng với đó, đối thủ xứng tầm của FM Entertainment giờ đây cũng quá đổi lao đao. Cho đến các gương mặt mới những ngày đầu năm 2019, lùm xùm hẹn hò của Jennie, Blackpink, khiến tên tuổi Blackpink cùng ông lớn IG Entertainment bị bủa vây bởi nhiều luồng ý kiến trái chiều. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Thế nhưng, so với những ồn ào mà IG Entertainment sẽ phải trải qua sau đó, khán giả buộc phải công nhận rằng tin đồn hẹn hò, chia tay vẫn còn tốt tráng. Giữa năm 2019, trưởng nhóm B dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Y của Icon bất ngờ đối mặt với cáo buộc sử dụng và mua bán chất cấm từ năm 2016. Nhân chứng buộc tội B, bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Y cũng tiết lộ Chủ tịch Giang đã hối lộ, móc nối với cảnh sát để lấp liếm scandal trong quá khứ của gà nhà. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. B. Y cũng đăng tải bài đăng trên Instagram và cho biết, sự thật là tôi muốn tìm một thứ để dựa dẫm khi đã quá mệt mỏi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Đó là thứ mà bản thân tôi chưa từng hứng thú trước đây, nhưng cuối cùng tôi đã không làm điều đó vì quá sợ hãi. Tôi cảm thấy xấu hổ và có lỗi với người hâm mộ, các thành viên. Mọi người đã cảm thấy thất vọng và tổn thương bởi những thông tin sai lầm giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tôi thực sự hối hận về sai lầm này và mong muốn rời khỏi nhóm. Sau đó, IG cũng đưa ra thông báo chính thức chấm dứt hợp đồng với trưởng nhóm Icon. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Chưa bao giờ, từ khóa bê bối tình dục và chất cấm lại gắn với ngành công nghiệp đào tạo thần tượng K-pop trong những lùm xùm gây chấn động đến vậy. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel. Ma túy không những hủy hoại các tên tuổi mang tính biểu tượng mà còn chặn đứng con đường sự nghiệp của những ngôi sao triển vọng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Dù muốn hay không, người hâm mộ vẫn buộc phải tin rằng K-pop đã qua thời kỳ hoàng kim mà không biết bao giờ mới có lại.